Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay chúng tôi sẽ đưa các bạn đến với một hiện tượng thiên nhiên kỳ vĩ ở nước Nga, đó là hiện tượng Bắc Cực Quang. Nước Nga là một trong những cái nôi của nền văn minh thế giới, một đất nước vô cùng xinh đẹp và yên bình. Bên cạnh đó Nga còn có những hiện tượng thiên nhiên kỳ thú, và hiện tượng Bắc Cực Quang đó chính là một hiện tượng có 102 trên thế giới. Hiện tượng Bắc Cực Quang, Polar Light là gì? Trong thiên văn học, cực quang là một hiện tượng quang học hiếm gặp, được hình thành do sự bức xạ từ mà hình thành những vệt sáng đủ màu sắc trên bầu trời. Trên bầu trời đêm, các ánh sáng như những dải lụa đủ màu sắc, được sinh ra do sự tương tác của các hạt mang điện tích từ gió mặt trời với tầng khí quyển bên trên của trái đất. Sự phun trào hàng loạt của mặt trời tạo ra các làn gió điện từ lớn tới trái đất và bị tầng khí quyển trên của trái đất chặn lại, và đây được gọi là sự xung đột điện từ. Khi bị xung đột như vậy đã tạo ra các dải sáng chuyển động liên tục và thay đổi trông giống như những dải lụa màu trên bầu trời. Là một hiện tượng quang học, được đặc trưng bởi sự thể hiện đầy màu sắc của ánh sáng trên bầu trời về đêm, được sinh ra do sự tương tác của các hạt mang điện tích từ gió mặt trời với tầng khí quyển bên trên của hành tinh. Các dải sáng này liên tục chuyển động và thay đổi, làm cho chúng trông giống như những dải lụa đầy màu sắc trên bầu trời. Ánh sáng kỳ diệu này có thể được coi là một trong những hình ảnh đẹp nhất của tự nhiên. Hiện tượng kỳ thú này rất đẹp và lộng lẫy trên bầu trời đêm, nhưng không phải ở đâu cũng có thể quan sát được, mà chỉ có một số vùng nhất định mới thấy được hiện tượng quang học tự nhiên này. Những điểm ngắm Bắc Cực Quang nổi tiếng nhất trên thế giới. Yellowknife ở Canada. Yellowknife là thủ phủ lớn nhất của vùng Tây Bắc Canada. Đây là một trong những điểm du lịch hàng đầu để xem cực quang, vì nó nằm trong ô van cực quang, ở vùng vĩ độ thấp và ít bị ô nhiễm ánh sáng. Rovaniemi ở Phần Lan. Nếu bạn có ý định đi săn cực quang ở Bắc Âu, thì thời điểm lý tưởng là từ tháng 10 đến đầu tháng 3 năm sau. Vùng Rovaniemi ở Phần Lan là một trong những điểm ngắm Bắc Cực Quang nổi tiếng nhất thế giới. Muzurman ở Nga là thành phố lớn nhất vùng Bắc Cực và có thể coi đây là địa điểm thu hút đông nhất du khách đến ngắm Bắc Cực Quang, hiện tượng siêu độc và siêu đẹp. Tại sao nên đến Muzurman, Nga? Muzurman nằm ở tây bắc của Nga, cách thủ đô Moscow khoảng 1.850 km, là thành phố lớn nhất trên thế giới nằm ở vòng Bắc Cực. Thành phố nằm ở bên vịnh Kola, một khu vực của biển Barents gần với biên giới Nga với Na Uy và Phần Lan. Đến Muzurman bạn có thể chọn phương tiện đường bộ, đường sắt hoặc hàng không từ Moscow hoặc Saint Petersburg. Mỗi năm thành phố đón khoảng 300.000 du khách bằng chính với dân số của nơi này. Riêng du khách Việt năm 2016 đến Muzurman chỉ vỏn vẹn có 6 người, cho đến nay đã có rất nhiều người Việt Nam đã đến và khám phá vùng đất huyền bí này. Đến Muzurman vì chi phí rẻ. Được mệnh danh là nơi ngắm cực quang có chi phí rẻ nhất thế giới, cho nên ngày càng nhiều du khách lựa chọn đến Muzurman thay vì những nơi ngắm cực quang nổi tiếng như Tromsø của Na Uy hay Lapland của Phần Lan vân vân. Người dân nơi đây tự hào về cực quang đến độ từ biểu tượng của thành phố đến đèn đường, tất cả đều có hình cực quang. Vào mùa đông, hiện tượng đêm vùng cực khiến bóng tối kéo dài tại thành phố Muzurman tới 40 đêm. Đây cũng là thời điểm thích hợp nhất cho các bạn trẻ lên đường khám phá và tìm hiểu cực quang, thứ được mệnh danh là điều tuyệt đẹp nhất trên thế giới. Ngắm cực quang ở Muzurman ra sao? Để ngắm được cực quang bạn phải di chuyển ra vùng ngoại ô cách thành phố Muzurman khoảng 15 đến 20 km. Thời điểm săn Bắc Cực Quang lý tưởng nhất là vào thời điểm đêm Bắc Cực. Đó là quãng thời gian mặt trời không ló dạng trên vùng đất này trong suốt 40 ngày từ đầu tháng 12 đến gần giữa tháng 1. Vì thế mọi cảnh vật xung quanh chỉ sáng lên trong khoảng từ 13 đến 15 giờ chiều rồi nhường chỗ cho bóng đêm ngự trị. Tùy vào may mắn của bạn, trong đó phụ thuộc chủ yếu vào thời tiết dự báo về sự xuất hiện của cực quang, bầu trời phải tối nhưng trong không mây. Nếu đúng thời điểm có tác động của bão từ thì cực quang càng diễn ra mãnh liệt và đẹp hơn. Nếu bạn đến Muzurman và ngắm được cực quang thì đó là điều vô cùng may mắn và tuyệt vời. Khoảnh khắc nhìn những luồng ánh sáng lung linh huyền ảo thoát ẩn thoát hiện sẽ để lại trong bạn những ấn tượng tuyệt vời. Và theo quan niệm của các nước Bắc Âu thì nếu bạn may mắn thấy được hiện tượng này thì bạn sẽ được thần linh che chở bảo vệ và ban cho những điều tốt lành cho cả năm. Bạn phải chuẩn bị gì khi có ý định đi ngắm cực quang? Để ngắm được Bắc Cực Quang ở Muzurman bạn phải di chuyển đến những nơi nhiệt độ khoảng âm 15 độ C và phải chờ đợi trong khoảng thời gian lâu tùy vào may mắn của từng người, nên bạn sẽ cần chuẩn bị trang phục quần áo tránh mưa, tuyết và đội mũ len kín tai, đi giày ấm, đeo bao tay để có thể chịu đựng lâu trong giá rét.
nên mang theo các loại thuốc đề phòng có vấn đề bất trắc về sức khỏe. Được ví như đặc sản mùa đông tại các đất nước vòng Bắc Cực, cực quang tại thành phố Muzurman dường như lộng lẫy hơn trong con mắt của các bạn trẻ người Việt sinh sống và học tập tại Nga. Ngắm cực quang tại Muzurman ra sao? Được người dân bản địa hướng dẫn và giới thiệu, chúng tôi được biết khả năng ngắm được cực quang ngay trong thành phố là rất khó, chỉ rơi vào khoảng 5%. Nguyên nhân chính là do đèn đường và nhiều yếu tố địa lý khác. Thành phố nằm ngay cạnh biển, nên bị ảnh hưởng do hơi nước bốc lên sinh ra mây mù và khói từ các nhà máy. Để xem được cực quang, du khách thường phải di chuyển ra vùng ngoại ô cách thành phố từ 15 đến 20 km, hoặc ra làng Chezhybedka nằm ngay cạnh Bắc băng dương. Nhiều người lựa chọn đặt tour xem cực quang trong đêm. Đây cũng là phương pháp an toàn và việc đặt tour sẽ đảm bảo giúp bạn có một tấm ảnh lưu lại kỷ niệm đáng nhớ này. Ngắm được cực quang hay không cũng phụ thuộc nhiều vào may mắn. Nhiều bạn trẻ đã lựa chọn lưu lại thành phố này tới 5 ngày để đảm bảo khả năng ngắm được cực quang. Cực quang rõ hay mờ nhạt phụ thuộc vào nhiều yếu tố như độ Kp, là một chỉ số điện từ trường của mặt trời, độ sáng của mặt trăng, và vô vàn những nguyên nhân khác nữa. Người dân bản xứ có nói với chúng tôi rằng, cực quang giống như một cô nàng kiêu kỳ, cô chỉ xuất hiện trước những người cô cho rằng xứng đáng và biết kiên nhẫn. Và điều kỳ diệu sẽ xảy ra với bất kỳ người nào. Tận mắt thấy được cực quang là một trong những trải nghiệm đáng giá nhất trong cuộc đời mỗi người. Để chụp được cực quang, chúng ta phải biết cách điều chỉnh thông số máy ảnh qua sự hướng dẫn của hướng dẫn viên du lịch và những người bản xứ. Áo ấm và đồ giữ nhiệt cũng là một điều không thể thiếu để chống chọi được với cái lạnh cắt da cắt thịt tại thành phố lớn nhất vòng Bắc Cực này. Trải nghiệm tuyệt vời. Ngoài vẻ đẹp tuyệt vời của cực quang, thành phố Muzurman cũng có những nét đẹp đặc trưng thu hút du khách đến nơi đây ít nhất một lần trong đời. Tại Muzurman các bạn có thể khám phá tàu phá băng Lenin, tượng người lính Alyosha vân vân. Tất cả đều mang nét đẹp hùng vĩ nơi xứ sở tuyết trắng. Ngoài ra, tại thành phố Muzurman có duy nhất nhà hàng ăn nhanh McDonald's nằm ở cực bắc của thế giới. Đây cũng là địa điểm thú vị được nhiều bạn trẻ tìm đến check-in. Theo người dân bản địa, không phải ngày nào cũng xuất hiện cực quang. Cũng vì vậy, lời khuyên phổ biến nhất là bạn nên dành ít nhất 2 ngày cho một chuyến săn cực quang. Cực quang đem theo quầng ánh sáng màu xanh pha tím lung linh trên bầu trời Muzurman luôn cuốn hút du khách thích phiêu lưu khám phá. Những ánh sáng kỳ ảo khi xuất hiện thường kèm theo tiếng rền rền, thì thào nghe rất lạ tai. Được tận mắt nhìn ngắm dải lụa phát sáng ấy dưới khung cảnh hoang sơ với những đỉnh núi phủ tuyết trắng, chắc chắn là trải nghiệm không thể nào quên. Các bạn thân mến, chúng tôi xin lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.